Thưa quý vị, và tiếp nối dòng chảy dấu ấn, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với chuyên mục Hành trình kiến tạo, nơi chia sẻ và lan tỏa những thương hiệu Việt trẻ tuổi nhưng đầy tiềm năng khi sớm ghi nhận được những dấu ấn vô cùng tích cực trong lòng người tiêu dùng. Và ngày hôm nay, hiện tại Yến Nhi đang có mặt tại một cửa hàng cao cấp trưng bày và phân phối những sản phẩm của Sony, một thương hiệu hàng đầu của Nhật Bản. Và hiện tại thì giữa rất nhiều các thiết bị, những sản phẩm vô cùng ấn tượng và nổi tiếng trên toàn cầu bởi một thương hiệu vô cùng nổi tiếng từ Nhật Bản, thì đâu sẽ là vị trí dành cho một thương hiệu Việt, một thương hiệu made by Việt Nam? Mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu hành trình kiến tạo ngày hôm nay. Khái niệm công thái học đang dần trở nên quen thuộc và được nhiều người dùng tại Việt Nam quan tâm. Vào năm 2021, một thương hiệu Việt Nam được biết đến khi cho ra mắt những sản phẩm nội thất công thái học đầu tiên made by Việt Nam, thương hiệu EP1. Và đây cũng chính là thương hiệu Việt Nam duy nhất được lựa chọn để trưng bày trong cửa hàng cao cấp đầu tiên tại Việt Nam của Sony, một thương hiệu hàng đầu từ Nhật Bản. Thương hiệu EP1 đã và đang không chỉ khẳng định tiềm năng của Việt Nam trên thị trường nội thất thông minh, mà còn đang chứng minh khát vọng vươn tầm khi được đặt cạnh nhiều thương hiệu lớn quốc tế. Thưa quý vị, tiếp nối chương trình thì mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ ông Phạm Minh Trí, giám đốc điều hành cũng là nhà sáng lập của thương hiệu EP1. Dạ vâng, thưa ông, nói thật thì chúng tôi khá là ấn tượng khi mà nhìn thấy một cái khu vực được bày trí, mô phỏng một cái không gian Working Space 4.0. Ấn tượng hơn nữa rằng là bên cạnh các thiết bị như thế này thì chúng ta nhìn thấy những cái sản phẩm made by Việt Nam đến từ thương hiệu EP1 của nhà mình. Vậy thì không biết là ông cảm nhận như thế nào khi nhìn thấy cái sự đồng hành khá là thú vị này? Đầu tiên thì mình phải nói là rất là tự hào. Và thêm một cái nữa là đây EP1 là thương hiệu duy nhất của Việt Nam được có mặt trong cái flagship store của Sony ngày hôm nay. Đó thì mình nhận thấy được là những cái đóng góp, những cái nỗ lực của mình, của cả team mình, công ty đã được mọi người dần dần được những cái thương hiệu quốc tế ghi nhận. Vậy thì yếu tố made by Việt Nam nó sẽ được thể hiện như thế nào ạ? Cụ thể là nhân lực cũng như là chất xám của người Việt mình đã đầu tư vào những cái sản phẩm như thế này là chiếm bao nhiêu %? Trong quá trình mà đã 2 năm khởi nghiệp thì hiện tại không chỉ made by Việt Nam mà EP1 còn tự hào là made for Việt Nam, made in Việt Nam và made by Việt Nam. Có nghĩa là made for Việt Nam, có là EP1 được nghiên cứu và phát triển dựa trên những cái hành vi của người dùng Việt. Thứ hai là về yếu tố made by Việt Nam, là mặc dù có những yếu tố là nước ngoài và chất lượng quốc tế và tuy nhiên là hoàn toàn kết hợp với đội ngũ tận dụng được cái nhân tài, đội ngũ kỹ thuật của người dùng Việt, là mình sẽ đào tạo được cái nguồn nhân sự tại Việt Nam. Và yếu tố thứ ba là Made in Việt Nam. Mọi người có thể biết là Việt Nam là quốc gia đứng thứ 5 thế giới và thứ 2 châu Á, cũng như số 1 ở Đông Nam Á về việc xuất khẩu nội thất. Tuy nhiên, Việt Nam chưa có một thương hiệu nào mang tầm quốc tế để người Việt tự hào. Thì EP1 cũng mong muốn rằng là có thể thúc đẩy cái quá trình đấy, và một cái thương hiệu Made in Việt Nam, Made by Việt Nam, Made for Việt Nam có thể xuất khẩu ra nước ngoài. Dạ vâng, khi mà nói đến một cái thương hiệu làm về những cái đồ nội thất cho văn phòng, cho nhà, mà có ứng dụng những cái yếu tố thông minh vào đấy, thì có rất là nhiều những cái thương hiệu quốc tế đã làm khá là tốt và định hình dần những cái trải nghiệm của người dùng. Vậy thì có mạo hiểm hay không khi mà một thương hiệu Việt khá là trẻ tuổi mình tập trung đầu tư cho cái phần nghiên cứu cũng như là đầu tư cho các phần sản xuất? Chắc là tôi sẽ chia sẻ một tí về cái việc mà lý do tại sao tôi cùng với team đã thành lập EP1. Vào cái thời điểm mà Covid ấy, thì mọi người đều làm việc rất là nhiều, bản thân tôi cũng vậy. Thì có vấn đề là tôi đang đau lưng. Và khi tìm lên các cái giải pháp về công thái học, tôi chỉ thấy là những các thương hiệu quốc tế đúng, nó rất ấn tượng, chất lượng rất tốt, nhưng mức giá nó hoàn toàn không phù hợp với người dùng Việt. Những một chiếc ghế với hơn giá là 30 triệu, ngay cả bản thân tôi cũng rất là khó để mua. Dạ vâng. Trong khi đấy các sản phẩm của Việt Nam hiện tại nó đang rất là trôi nổi, mức giá có thể rẻ nhưng chất lượng thì không đảm bảo, và các yếu tố về dịch vụ là cái mà không hề biết được. Thì từ đấy việc thành lập EP1 đến từ cái mong muốn của bản thân cũng như là của mọi người là mang một cái thương hiệu công thái học, chất lượng quốc tế nhưng mức giá sẽ phải phù hợp với người dùng Việt. Thưa quý vị, và để khép lại chuyên mục Hành trình kiến tạo ngày hôm nay thì chúng tôi thay mặt cho chương trình xin gửi đến thương hiệu EP1 cũng như là ông Phạm Minh Trí một chứng nhận thay cho lời cảm ơn vì ông và đội ngũ của mình đã nỗ lực hết mình trên hành trình kiến tạo một thương hiệu Việt mang một cái dấu ấn vô cùng đậm đà cũng như là đầy tiềm năng.
cảm ơn chương trình vì đã có cơ hội cho IP1 cũng như tôi chia sẻ về cái hành trình, và cũng rất là được truyền động lực bởi một cái thương hiệu để mang những cái thương hiệu Việt ngày càng vươn xa hơn nữa.